Những bữa cơm vội vàng giữa đồng, những giấc ngủ chợp mắt bên bờ đê, rồi lại tiếp tục dầm mình trong nước lũ, bất kể ngày đêm. Chia quân khắp nơi, di chuyển liên tục. Suốt nhiều ngày qua, các lực lượng gần như không có lấy một phút nghỉ ngơi, chỉ với một mong muốn duy nhất, giúp dân giữ lại hạt lúa, ổn định cuộc sống sau thiên tai. Làm này giờ không có tính thời gian nữa, tại vì dân ta gấp đó. Làm gì nào mà xong rồi mà mới về mới nghỉ. Như đi hôm qua trời mưa cũng phải ráng làm tới 6 giờ mới có về được. Tại vì mưa sợ đây nó tràn vô bể nữa, anh em phải kiên cố lại cho chủ đây, hộ đây nữa. Biết vất vả nhưng mà sự vất vả này cũng không ăn thua gì với sự mất mát của nhân dân, nên chúng tôi cũng cố gắng.